những con tàu vô chủ, derelict ship, ủng hộ dư luận mới, to approve the new bill, phản đối cuộc chiến một cách dữ dội, to deprecate the war fiercely, sự phế truất bất ngờ năm ngoái, unexpected devastations last year, một kho kiến thức, a depository of knowledge, tìm thấy niềm vui từ thú từ cờ vua, to derive pleasures from chess, nguồn gốc của một từ, the derivation of a word, truyền nhiều đời tốt đẹp, to be of good descent, tuân thủ các quy định, to conform the rule.